Rồi, cách đầu tiên đó chính là chúng ta sử dụng những chiếc kính. Những chiếc kính ngắm nhật thực này thì được bán ở các cửa hàng thiên văn. Và cách sử dụng kính như sau. Ví dụ đây là mặt trời nhé, thì chúng ta sẽ bước 1, chúng ta sẽ cúi mặt xuống, chúng ta không nhìn lên mặt trời ngay nhé. Sau đó chúng ta sẽ đeo vào, rồi chúng ta mới ngẩng lên nhìn mặt trời. Nếu các bạn muốn bỏ kính ra thì các bạn sẽ không bỏ ra ngay bây giờ, tại vì như thế thì ánh nắng mặt trời sẽ chiếu thẳng vào mắt chúng ta, đúng không? Thì chúng ta lại cúi xuống cho thầy, rồi chúng ta mới bỏ ra. Đó là cách sử dụng kính đúng. Vậy thì nếu như chúng ta không có điều kiện để chúng ta mua được cái kính đó thì chúng ta phải làm thế nào, đúng không? Chắc các bạn cũng tự hỏi rồi. Thế thì có một đồ vật mà thầy nghĩ nếu như các bạn tìm được sẽ rất hữu ích trong buổi ngắm nhật thực lần này. Đó chính là chiếc kính hàn. Chiếc kính này thì được những bác thợ hàn ở những xưởng xì hàn đấy, thì các bạn thường xuyên phải làm việc với những cái ánh sáng hàn nó rất sáng, cho nên đây là cái thiết bị để bảo vệ mắt. Và chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng thiết bị này. Chắc các bạn cũng đang tự hỏi chiếc kính thiên văn này ở đây để làm gì, đúng không? Nó sẽ giúp chúng ta xem được nhật thực rất rõ, tại vì kính thiên văn này của thầy ở đây có khả năng phóng đại lên 70 lần. Nhưng mà 70 lần đồng nghĩa với việc là ánh nắng mặt trời cũng trở nên mạnh hơn rất là nhiều và có khả năng đốt cháy một tờ giấy đấy. Chứ chưa nói gì đến là võng mạc của chúng ta, đúng không? Nên ở đây thầy đã phải có một cái thiết bị che chắn đặc biệt. Đó là một cái tấm che và thầy sẽ phải phủ lên nó một cái vật liệu đặc biệt. Vật liệu này thì không phải giấy bạc đâu nhé. Đây là một cái vật liệu cho phép chúng ta là cản ánh nắng mặt trời đi rất là nhiều và giảm đi phải đến 99% ánh nắng có hại từ mặt trời để chúng ta có thể xem được kính này một cách an toàn. Sau đây chúng ta sẽ tìm hiểu một số cách gián tiếp, tức là chúng ta sẽ không nhìn trực tiếp lên mặt trời. Cách gián tiếp đầu tiên đó là chúng ta sẽ sử dụng một chiếc đĩa giấy và mực. Cách làm rất đơn giản như sau, đó là chúng ta sẽ lấy chiếc đĩa giấy ra, chúng ta cho một ít nước vào. Sau đó chúng ta hãy đổ vài giọt mực vào để sao cho nước biến thành màu đen. Màu đen là màu hấp thụ được ánh sáng rất là tốt, cho nên khi ánh sáng mặt trời chiếu vào, nó sẽ hấp thụ hầu hết ánh sáng, nhưng nó vẫn đủ bóng để phản chiếu một chút ánh sáng từ mặt trời để chúng ta có thể nhìn thấy được hiện tượng. Các bạn sẽ đặt chiếc đĩa này làm sao cho thật yên lặng để mặt nước phẳng và tĩnh. Chúng ta sẽ coi như mặt nước ở đây là một chiếc gương và chúng ta sẽ di chuyển vị trí xung quanh để có thể tìm thấy mặt trời. Và cách thứ hai, chúng ta vẫn có thể sử dụng chiếc đĩa này, nhưng mà lần này chúng ta sẽ sử dụng đến 2 chiếc đĩa. Và bây giờ các bạn sẽ giúp thầy, chúng ta sẽ lấy một chiếc ghim, một chiếc đinh ghim nhỏ nhỏ như thế này. Chúng ta chọc một lỗ ở chính giữa, lỗ nhỏ thôi nhé các bạn. Đó, chúng ta sẽ chọc một lỗ ở chính giữa. Bước đầu tiên, chúng ta sẽ giơ cái đĩa đã bị đục lỗ lên trên và hứng lấy ánh nắng mặt trời. Sau đó chúng ta sẽ tìm bóng của cái đĩa và hứng lấy. Thì chúng ta sẽ thấy một chấm nhỏ ở giữa. Đó. Bình thường nếu như mặt trời còn nguyên và chưa bị mặt trăng che đi thì chúng ta sẽ thấy một ánh sáng hình tròn. Nhưng nếu mặt trời dần dần bị mặt trăng che đi, chúng ta sẽ thấy một điểm sáng hình vành khuyên. Đó chính là vì mặt trời đã bị mặt trăng che đi đấy các bạn ạ. Có một cách hết sức đặc biệt mà thầy chắc chắn là các bạn không thể ngờ tới. Cách này hết sức đơn giản và có thể sử dụng những chiếc rổ trong nhà để có thể quan sát được nhật thực đấy. Đó là cũng giống như việc chúng ta tạo ra những lỗ nhỏ ở trên chiếc đĩa kia, đúng không? Thì chúng ta có thể cầm chiếc rổ này nhá, chúng ta giơ lên nắng. Đó, sau đó ở phía dưới của chiếc rổ này sẽ là bóng và chúng ta sẽ quan sát những cái bóng đó. Thì ban đầu khi mà mặt trời còn nguyên thì những cái bóng đó sẽ hình tròn. Còn khi mặt trời dần dần bị mặt trăng che khuất thì chúng ta có thể nhìn thấy phía dưới, đó là những cái bóng hình vành khuyên. Và chúng ta có thể sử dụng chính bàn tay của mình để có thể xem được mặt nhật thực. Đó là chúng ta sẽ đặt bàn tay như sau. Chúng ta sẽ xòe tay trái và tay phải lên để ngón tay của chúng ta tạo ra những lỗ như thế này. Sau đó chúng ta giơ lên về phía ánh nắng nhé, và mắt chúng ta nhìn xuống dưới đất.
Đó. Sau đó chúng ta sẽ quan sát cái bóng mà tay của chúng ta tạo ra, thì hiện tượng cũng sẽ tương tự như vậy. Còn một cách nữa mà chúng ta có thể xem được nhật thực, đó là chúng ta sẽ sử dụng tán cây. Các bạn thấy không, tương tự như là ngón tay của chúng ta này, thì các tán cây cũng có rất nhiều lá nhỏ đúng không? Và ánh nắng mặt trời đi qua thì cũng có thể đi qua những khe nhỏ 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 mà lá đan vào nhau. Đó, cho nên chúng ta hoàn toàn có thể tìm một tán cây nào đó trong trường hoặc là ở nhà của chúng ta này, và chúng ta xem là ở dưới bóng cây có những cái vệt nắng nhỏ nhỏ tròn. Được rồi, qua video lần này thì thầy rất mong là các bạn có thể tự mình chuẩn bị được một thiết bị để có thể tự xem được nhật thực tại nhà một cách an toàn nhé.